dịu dàng ngơ ô, anh cướp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng say giấc mơ tuyệt vời. Tại sao anh quyết mới làm dâu cho em sung sướng đến mai sau? Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo.
sống dậy, lo mong ăn nghĩ đến tương lai, hết ngày hôm nay con xin khép lại. Một hai ba vô cuối bia đi bạn ơi, lên bia đi bạn ơi, cứ nhấp môi nãy giờ ngồi yên ở đây. Hôm nay rộn ràng, thêm nhất con dâu về nơi sớm trên sớm dưới, ai nấy cũng vui mừng. Còn cha anh cũng mới nói với em, tụi mày cưới nhau đi mọi thứ cứ để tao. Ra duyên tao mang theo trầu cao, rước con dâu ngoan về nhà. Tình tan. Ngày năm mới đã đến, ngàn vầng xuân đang sang mênh mang. 30 pháo hoa tưng bừng, lòng nôn nao chút ly rượu vui. Có anh có em kề bên, ông tơ có duyên đôi mình. Ra duyên mắm anh qua nhà. Ngày năm mới đã đến, ngàn vầng xuân đang sang mênh mang. 30 pháo hoa tưng bừng, lòng nôn nao chút ly rượu vui. Có anh có em kề bên, ông tơ cất duyên đôi mình. Ra nhiên mắm ăn qua nhà, cùng trao ca rước em về dinh. Thương đôi lời đinh ưa đời đinh xưa, ngàn câu chuốc ấm em cùng bước đến khi bắt đầu. Đông xuân có nhau kề bên, gió mây hát tan đôi lời. Năm nay tính cho sau này mình ăn Tết trong cứ được không?
anh vừa mới thúng sau, mày chưa chịu con út tao đã già, thèm được cháu bé con bồng. Má anh cũng ưng ý mà sao bây chưa nhất trí, vàng dòng tao mua là để làm quà đứa. Em ơi em bằng lòng cho phép anh được làm chồng, kỳ này hay ta làm đám linh đình nhất là đôi nguyên ương bằng nồng son sắc chung một tấm lòng. Họ hàng hay bên cười vui chúc phúc vô quý. Ba má anh cũng bằng lòng, mẹ ba ngóng trong thiệp hồng. Thế nhưng sao em vẫn chưa chịu lấy chồng à? Cao thắm rượu cây mẹ nồng, nguyện lòng tất cả biến đông. Bằng lòng đi em năm nay ta sanh duyên thương phùng. Em chịu đi thôi đừng nghĩ suy, anh hứa sẽ làm người trong đám đang. Giặt vũ nuôi con nấu cơm anh hứa một tay anh làm. Chỉ cần em ừ là sẽ có điều em mong muốn thôi mà. Từng trông như đã nhưng sao mà quay còn em. Lên nào. Một giờ tao tình trăm năm, anh này đẹp trai là người tài giỏi rap hay nhất xóm, lại còn phải hỏi ai nói cũng phải nổ. Em lại tưởng anh khoe khoang, anh có từng một nhất anh giang bay bay. Tiếng anh vừa mới thúng sau, mày chưa chịu con út tao đã già, thèm được cháu bé con bồng. Má anh cũng ưng ý mà sao bây chưa nhất trí, vàng dòng tao mua là để làm quà đứa. Em ơi em bằng lòng cho phép anh được làm chồng, này hay ta làm đám linh đình nhất là đôi nguyên ương bằng nồng son sắc chung một tấm lòng. Họ hàng hay bên cười vui chúc phúc vô quý. Lên nào. Ba má anh cũng bằng lòng, mẹ ba ngóng trong thiệp hồng. Thế nhưng sao em vẫn chưa chịu lấy chồng à? Cao thắm rượu cây mẹ nồng, nguyện lòng tất cả biến đông. Bằng lòng đi em năm nay ta sanh duyên thương phùng. Chiều đi thôi đừng nghĩ suy, anh hứa sẽ làm người trong đám đang. Giặt vũ nuôi con nấu cơm anh hứa một tay anh làm. Chỉ cần em ừ là sẽ có điều em mong muốn thôi mà. Từng trông như đã nhưng sao mặt ngoài còn em. Ba má anh cũng bằng lòng, mẹ ba ngóng trong thiệp hồng. Thế nhưng sao em chưa lấy chồng à? Cao thắm rượu cây mẹ nồng, quyền lòng tất cả biến đông. Bằng lòng đi em năm nay ta sanh duyên thương phùng. Em chịu đi thôi đừng nghĩ suy, anh hứa sẽ làm người trong đám đang. Giặt vũ nuôi con nấu cơm anh hứa một tay anh làm. Chỉ cần em ừ là sẽ có điều em mong muốn thôi mà. Tình trong như đã nhưng sao mặt ngoài còn em. Cưới anh đã lắm chả phải phiền lo, những ngày cuối tháng ôm toàn tiền to. Chỉ ăn với ngủ rồi dành đếm tiền, mập mạp ai nhìn cũng ghiền. Tình này là dương làm anh kéo anh còn thiếu, anh còn làm nghệ sĩ lời nói anh còn điêu. Tranh thủ cưới về đâu mà mang lật lòng, phạt anh rửa chén bé con một ngày thế là xong. Duyên trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu. Kìa những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em. Nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây. Mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em mời anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với mẹ cha. Xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha. Rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế dù mặn dù đắng dù cay. Mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta
đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây. Mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn qua mình cùng thừa với mẹ cha. Xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha. Rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Tham gia nè, tham gia nè, tham gia nè, thuộc ly cái bài tập của hình lưu niệm nha. Đây, vô nè. Chuẩn bị, 1, 2, 3, vô đi quý vị. Đây, cảm ơn. Các đoàn quay thấy rằng hôm nay cũng là ngày thờ lành khá tốt. Thật đúng với câu, hôm nay hai họ hiệp hòa kết trọng mộng mà tình nghĩa thông gia. Và ngày hôm nay họ nhà trai đến lễ đính hôn cho buổi sáng hôm nay có mang đến lễ vật trong đó còn có những gì? Xin mời ông đại diện bên nhà trai Trình Tấn Lễ ngày hôm nay đem đến họ nhà gái chúng tôi. Chú còn mời chú vui à, xin mời ông đứng gần tôi để hai họ nhà gái những gì anh nói luôn. Kính thưa cùng cô bác là đại diện cho nhà trai nhà gái, tôi đại diện nhà trai tới đây là cái lễ đính hôn trong phần họ nhà trai đến đây để có chú bà để phần tấn lễ. Thì trong đó nghi thức của bà để gọi là hai cái, một cái dĩa khai trời đường tô đèn, một món trầu, hai chế rượu. Đó là cổ lễ bà để lại, còn phần thực phẩm mười mâm. Xin dâng cho họ nhà gái để kiên cố bà sau lần lễ. Chúng tôi vừa nhận được phần trình tấn lễ đại diện bên họ nhà trai. Trong đó gồm có một khai từ đường, một cặp đèn long phụng, một khai nhà Việt, một món trầu cao, một cặp ghè rượu, kèm theo đó là rượu trà bánh trái cây. Trước là lễ dâng lên cúng tổ tiên ông bà, sau đó là hai họ dùng lễ thảo. Và bởi có câu hôm nay hai họ hiệp hòa kết chặt mặn mà tình nghĩa thông gia, rể dâu trên thuận dưới hòa, con cháu thì thảo hiền, làm ăn thì được rất là nhiều tiền. Qua những ý trên, quý vị có mặt ở đây nếu đồng ý và nhất trí xin một tràng vỗ tay thật là hết ý. Anh xin cảm ơn cả vỗ tay của quý vị rất nhiều. Và bây giờ chúng tôi xin phép quý vị cho phép chú rể thay quả luôn đi. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em ơi anh rất muốn qua, mình cùng thừa với mẹ cha. Xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha. Rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ. Mình hạnh phúc bên nhau. Giờ đại loại đã đến chương trình nghi thức lễ thượng đăng tá đường. Hàng ngày lễ đính hôn của Yến Nghi và Văn Tầm đại diện cho bên nam nữ chủ hôn và bên nam chủ hôn. Chúng tôi xin được phép giới thiệu đến quý vị. Để trước tiên là xin trân trọng kính mời ông Trần Quang Thiện và bà Phạm Ngọc Huyền
là song thân của Trần Thị Yến Vi, đại diện cho bên nam chủ hôn. Xin kính mời ông Hồ Văn La và bà Võ Thị Bén là song thân của Hồ Văn Tầm. Xin mời bố ông bà cùng bước đến trước bàn thờ tổ tiên tộc họ, tiến hành lên hương thượng trăng làm lễ từ đường. Mong rằng hai đứa mình thành đôi, để hai chúng ta sẽ kết duyên vợ chồng. Một tiếng thôi mình đi hết đoạn đường đời, sông cạn đá mòn mình vẫn nắm chặt tay. Anh xin cảm ơn đời vì được người anh thương, để ta sớm hôm lo cây hai vương trồng. Ngày mai kia cao trầu xin đưa lối, đám cưới tưng bừng cho hai họ được làm xuôi gia. Em ơi, hôm nay đám cưới đôi mình, bà con hai bên đến chúc mừng ngày đám cưới. Pháo nổ tưng bừng cùng bao lời chúc nhau, nâng chén rượu nồng cho duyên hòa mãi chẳng dời. Đám cưới tụi mình vui thiệt là vui. Đôi ta kết duyên lành sẽ một lòng bên nhau, bởi thế gian chỉ có em là vợ hiền. Mình nên duyên một mối tình son sắt, hạnh phúc trọn đời mãi đẹp tình phu thê. Cảm ơn đời vì được người anh thương, để ta sớm hôm lo cây hai vương trồng. Ngày mai kia cao trầu xin đưa lối. Rồi, một nhận một ly, giơ cho ông Út trước. Ông Út nhận tay Út, Út nhận tay Út rồi. Rồi, ông giữ nó luôn. Rồi, con lấy ly nữa, giơ cho bà ngoại. Rồi, bà ngoại nhận tay cho bà ngoại. Bà ngoại nhận tay bà ngoại. Xá vô tạm ơi. Bà ngoại nhận tay bà ngoại ơi. Một. Một tay dịnh một ly cưng ơi. Một tay dịnh một ly. Một tay mở bên đây. Rồi ngồi về máy giùm chú rể ơi. Rồi xin ba bà ngoại là Út. Út cà ly luôn rồi. Hồi đó là cho cháu sáng nè. Chế lại rồi đó. Hồi đó cho cháu sáng. Là cháu rồi xá đi cung tay. Xá lễ hai xá. Là cháu ngày hôm nay cháu được quyền gọi là bà ngoại. Và Út mình rồi đứng sát vô bà Năm luôn coi chú rể ơi. Rồi con ngó về máy giùm bác Năm ơi, ngó về máy của bác Năm. Rồi tươi nha hệ. Rồi bà Năm uống bà đi. Rồi có vàng vàng nguyện ảnh với cháu luôn. Rồi cháu ơi, chúc bà Năm trở về vị trí của mình. Cái ơi thiệt. Cái tay đi bác ơi. Nhập tay trái. Rồi là gì, ở đây nè. Cười tươi anh xui chị xui. Rồi hai em uống đi. Để cho tầm ngày hôm nay được quyền gọi bằng nhạc gia và nhạc mẫu. Được phép rồi. Hồi đó nha. Rồi cung tay xá thẳng vào nhạc gia và nhạc mẫu. Hai là hai xá. Đúng rồi, thay hai là. Rồi sắp lên xin mời hai em trở về biển. Rồi anh chị nhìn về máy giùm em nè. Rồi anh chị cười tươi nè. Một hai. Cái về lắm như biển cả mênh mông. Rồi con cũng xá cha mẹ, hai xá cho con. Thì cái con ơn diễn dục. Rồi xin mời ông bà trở về vị trí đó. Con ngồi bên đây là. Rồi con mời hai cô nhìn về máy giùm con. Nhìn về máy của con ơi cô. Rồi hai cô gửi tôi nha.
chưa. Vậy nhà máy cho coi, coi cô ơi. Rồi hai. Đây. Bây giờ tập tự ra ngày hôm nay mẹ chồng cho con dâu gặp có chuyện gì, xin mời chị tìm ra đây để mấy ông triệu tập cùng họ nhà gái chúng tôi tiếp tục chương trình làm chuyện ha. Và các nhẫn cưới này bằng 18 thế kèm theo đó là phụ 30 triệu, tiền thân dụng có hai lễ, lễ đính hôn và lễ cưới. Chúng tôi cũng thay mặt bên nữ chủ hôn để chứng kiến và chứng nhận cái số bà này. Bây giờ tiếp đến xin mời em Huyền, em vào trong dắt con gái em ra. Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em giữa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc bé à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung
đến cuối cuộc đời. Cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình giấc. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai. Ngọc Hiền à, đại diện cho bên xin lỗi, bên nữ chủ hôn là ông Thiền Bà Huyền, bên nam chủ hôn là ông Hồ Văn La và bà Võ Thị Bén. Xin mời bốn ông bà cùng bước lên sân khấu để chào mừng quý khách và chào đón quý khách bằng cái cách lịch sự ở trong tiệc cưới trong buổi sáng hôm nay. Xin chân tình thân mời quý ông bà. Cháu ơi, đây em đứng bên kia hiện tượng đây, bà chị Bén đứng kế chị xuôi bên đây nè, anh coi đó. Thôi bây giờ xin mời quý vị chúc mừng cho hai bên gia đình hôm nay đã chính thức có được rễ hiền giao thảo. Thì quý vị cho một tràng vỗ tay thật lớn và thật dài. Xin cao lên tràng vỗ tay của quý vị rất nhiều ha. Cảm ơn. Dạ thưa quý vị, bây giờ đây chúng ta thật sự chúc mừng cho hai người bạn trẻ. Qua thời gian tìm hiểu, hai người bạn trẻ đó đã tìm được một nửa đích thực hạnh phúc cho cuộc đời mình. Nhưng họ là ai? Xin mời quý vị cùng đoàn quay hãy chứng kiến và đón nhận cô dâu và chú rể cùng nắm tay nhau bước lên sân lễ. Xin mời cô dâu duyên dáng Trần Thị Yến Vi cùng sánh vai với người chồng thanh lịch Hồ Văn Tâm. Xin trân trọng thân mời. Vi đứng kế mẹ, Tâm đứng kế mẹ bên đây. Ta xin mời tiếp viên cho dừng 6 ly rượu bia. Không có ly rượu mà mừng. Rồi. Chị tới đưa giùm em hai. Giữ đó thiệt. Em giữ đó, hai chồng em giữ. Hai con tỏ lòng thành kính, biết ơn và hiểu thấu cùng cha mẹ. Rồi, hai cháu lại nhận hai thật to. Uống thật cạn thay lời chúc mừng cho hai bên gia đình kể từ ngày hôm nay. Kết chặt tình thông gia thu rễ hiền. Nói dòng tộc họ nhận giao thảo. Xin mời em Thiện bước lên một bước, em Huyền bước tới một bước hình chữ V, anh La bên đây bước tới cũng xuôi, cũng ly xuôi bên đây, chị xuôi cũng ly xuôi chị. Rồi quý vị cô dâu chú rể đưa cao lên ly xíu nha. Xin mời nè, 1 2 3 giao đi anh xôi ơi. Rồi đi xuống luôn. Rồi tới cô dâu chú rể mày quay năm ly rượu không? Hai con uống tròn. Đâu có thì thôi xong rồi. Đợi có được không? Không có đợi xong rồi. Rồi 1, 2, 3 nè. Hung mạnh lên. 1, 2, 3. Vỗ tay quý vị. Đó, một nụ hôn có sức là động tình yêu thương. Xin chúc mừng hai cháu. Rồi xin mời hai cháu nắm tay đi xuống. Đi chụp hình tiếp các bạn. Yeah.
xa. Tôi mình đã nhớ làm trên sông dương đẹp cầu thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tân tiền trăm năm. Chiếc này anh quy cưới em liền tay đặt chạy bưng mâm theo sau anh thước em về làm dâu. Ngày lần trong tay chụp nào anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng cùng đường qua xa em mời. Cùng mình đang ly ngày mình dùng quy thì ngày cũng chi một hai ba. Sớm dưới đẹp đồng có ai bằng. Cùng nhau mấy mùa trăng đã lúc tình tình trăm năm. Chuyện này anh quy cưới em liền tay. Bàn tay vương mọc theo sau anh thức em về làm dâu. Ngày lần trong tay được bảo anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôm từ hoa xa em mời. Vui mình đang ly ngày mình yêu quý thì ngày ông chi một hai ba dù hết luôn. Cuộc đời vui lắm nha, cột dây tơ duyên hai đứa thương anh tới già. Anh hứa mai này em sẽ nón cùng anh, hỡi khoan hồ khoan anh nguyện yêu em thật lòng. Mình ở bên nhau đời là vui biết bao, cột dây tơ duyên hai đứa thương quá trời. Em đã đem lòng yêu lấy anh hỡi chàng ơi, lỡ mai về sau anh. Mình ở bên nhau. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mét ba bà mắng anh giờ. Tôi thức giấc lâu không có chờ ai, mong một mai em tới mang theo điều hoa. Em thế.
bên nhau cuộc đời vui lắm nha. Cột dây tơ duyên hai đứa thương anh tới già. Anh hứa mai này em sẽ nón cùng anh. Hỡi khoan hồ khoan anh nguyện yêu em thật lòng. Mình ở bên nhau đời là vui biết bao. Cột dây tơ duyên hai đứa thương quá trời. Em đã xem lòng yêu lấy anh hết nhà ơi. Nếu mai về sau anh chờ em theo dõi. Mình ở bên ước khi em
là vợ của anh. Cả làng ai cũng biết em là con cô sáu chú tám bên nhà, sinh trong gia đình nhà cửa nhung gấm lúa là phần nghèo như anh trăng nhâm mộng mà đeo bông theo chiếc khố trong lòng, tháng nhớ năm chờ tình ta hoa trăng và thương. Này cô em gái có nhớ anh không, con ông ba hủ tiếng trai, giờ em đã lớn đơn tôi lấy chồng, biết bao anh đang mơ mộng. Một là em cưới anh, còn không anh sẽ canh ngày nhà trai rước dâu, anh sẽ câu giờ làm em say tứ lưa, làm em ngủ tới trưa để đàn trai thôi rước dâu luôn. Cả làng ai cũng biết em là con cô sáu chú tám bên nhà, sinh trong gia đình nhà cửa nhung gấm lúa là phần nghèo như anh trăng nhâm mộng mà đeo bông theo chiếc khố trong lòng, tháng nhớ năm chờ tình ta hoa trăng và thương. Truyền tay tu dịp kiếp mới có thể là vợ miền Tây. Đêm của anh thấy tụi mình trao môi, trao như có thấm rượu nồng da bôi. Sắp tới lớp thăng hoa bỗng nhiên em đâu rồi. Một là em cưới anh, còn không anh sẽ canh ngày nhà trai rước dâu, anh sẽ câu giờ làm em say tứ lưa, làm em ngủ tới trưa để đàn trai thôi rước dâu luôn. Cả làng ai cũng biết em là con cô sáu chú tám bên nhà, nhà cửa nhung gấm lúa là phần nghèo như anh trăng nhâm mộng mà đeo bông theo chiếc khố trong lòng, tháng nhớ năm chờ tình ta hoa trăng và thương. Trở nên mô biệt ly, công anh trăm nghe đã lâu nay hóa trâu ai cày, đường về ngày mai không còn bóng hình ai. Cả làng ai cũng biết em là con cô sáu chú tám bên nhà, sinh trong gia đình nhà cửa nhung gấm lúa là phần nghèo như anh trăng nhâm mộng mà đeo bông theo chiếc khố trong lòng, tháng nhớ năm chờ tình ta hoa trăng và thương. Trong đó có ngũ quả, rượu, trà, tàu, bánh. Nước ma cũng như là sao còn đang cay cày, có hàng giữa mắt trai gái làm chắc phát thiệt tha, có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. Nhìn nè nhìn nè, bên cái sông đám cưới thiệt to, đâu pháo du quỳ hai bên họ chúc nhau rộn ràng, tiếng hò tiếng hát nghe thấm tình ai gửi trao nhau. Em thấy nôn nao, anh ơi anh tính thế nào? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây, có thương là thương
sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở vẫn một lòng chung thủy sắc son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi lời hỏi có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi lời hỏi nhịp cầu tre lắc léo đưa dầu. Rước em về nhà anh mau mau. Ai đang lấp ló đứng chèo ở đầu ghe, em thấy rộn ràng nghe hương thơm của lúa chín với cánh đồng thật bao la. Từ tình cảm lứa đôi mình em bỏ lại phồn vinh quen đi trốn xa hoa. Người vương thắm đượm tình giờ gọi em là cô ba, cô ba nón lá ô bà ba, không cần phải lấp lánh thưa cô ba cài lạ hoa. Về miền Tây đất nở phồn xa, con nước vẫn xuôi dòng điệu lý bài ca. Ơi hò ơi mình xây đắp nên duyên tình, mặc kệ bố ồn ào chỉ yên mình cho riêng mình. Mỗi ngày gà gáy tiếng anh ra ngoài bờ đê, việc nhà và bếp núc đến hoàng hôn lại trở về. Anh ơi ngày phu quy khắp cả sống đều tưng bừng, nguyện trăm năm đầu bạc chứ không có mà lưng chừng. Anh đưa em xuống thăm miền Tây, có cánh đồng xanh, có con trâu còn đang cày cày, có hàng dưa mát trai gái làm chất phát thiệt tha. Có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. nhìn nè bên kia sông đám cưới thiệt to, đốt pháo du quy hai bên họ chúc nhau rộn ràng. Tiếng hò tiếng hát nghe thắm tình ai gửi trao nhau. Em thấy nôn nao anh ơi anh tính sao hả? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở vẫn một lòng chung thủy sắc son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi lời hò ơi có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi lời hò ơi nhịp cầu tre lắc léo đưa dầu. Rước em về nhà anh mau mau. Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở vẫn một lòng chung thủy sắc son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là. Rồi, dân đủ cho hai bà. Thẳng ngồi lên tàu, đừng thầm quá, nuôi lại tiếp. Nè, đưa đương gì nè. À, thẳng ngồi lên tiếp, à đúng rồi đó. Rồi dâu nhảy cười tươi nè, 1, 2. Rồi con mời bác ba với bác hai chấm miếng rượu cho cháu đi. Cái thảo. Rồi hai bác cho cháu nó lại hay là chế xá. Rồi hai con đứng tại chỗ quay vô hai bà xá hai xá. Dạ sao? Còn cái biết. Lưu lại xíu chú rể. Bố rồi, có gì máy con bố rồi. Rồi cười tươi dâu rể ơi, 1, 2. Rồi xá hai ông, hai xá đi dâu rể. Anh chị ăn cũng một tay thôi. Chú rể lưu lại chứ chú rể. Rồi anh tên chị tên có gì máy giùm em. Rồi anh điện tên nha thề. Rồi thằng anh chị cho con nó lại hay là chế sáng. Rồi hai con quay vô cha mẹ sáng hay sáng. Dạ xong. Nè anh Tâm, tháng sau là đám cưới mình rồi, anh lo gì chưa? Lo hết rồi, đợt này rước dâu là 20 xuồng ghe máy nuôi tôm đó nha em. Chưa kể là anh đãi khách toàn là rượu ngoại SO với NSC nữa đó. Trời, em không biết đâu nha, anh làm sao mà đổ nợ là anh gánh nợ á. Chỉ một lần trong đời mà, phải làm lớn chứ em. Thì anh tính sao thì tính, chứ em thấy anh làm gọn gọn thôi, để dành tiền mình lo mừng ăn nữa anh. Có anh trai làng, xin lời trâu cao mỗi mai. Để em tôi thẹn thùng ân hồng trên đôi má. Chiếc áo nào
xanh xanh tươi cười sao lưới tre. Lũ chim trên cành đang chuyền cây liễu lo, nếp thơm đông đầy mâm quà trà sen ngát hương. Mỗi mai đi đầu nè ô kìa tân lang đó, đôi má nào hay hay ngừng lề hôm đón dâu. Gái trai trong làng chúc mừng quyền ương to em, rộn ràng đầy rượu mừng trên mâm đầy cao xanh. Bên trái là ông mai, đàn trai cười vui rước dâu. Ô kìa còn thêm thương, xinh xinh là cô dâu. Từng lan ngóng chờ, từng nương lén nhìn rước dâu làng tôi. Này dòng xi men, mẹ tôi rước dâu và cặp bông tai hạnh phúc trọn đời. Ngày nào du quê ngày mai bế con, một thằng lon ton tô thắm gia đình. Thảo, anh muốn sau này khi cưới nhau về mình có thiệt là nhiều con cho vui nhà vui cửa, em thấy sao nè? Nhiều lá nhiêu? Thì khoảng 7 đứa. Trời, nuôi sao nổi? Không được. Vậy 5 đứa nghe. Không chịu. Vậy 3 đứa. Cũng không luôn. Vậy chứ em muốn mấy đứa? Một đứa thôi. Trời, một đứa buồn chết. Vậy khỏi có đứa nào luôn đi. Trời. Có anh trai làng xin lời trâu cao mối. Áo đào xanh xanh tươi cười sao lưới tre. Lũ chim trên cành đang chuyền cây liễu lo, nếp thơm đông đầy mâm quà trà sen ngát hương. Mỗi mai đi đầu nè ô kìa tân lang đó, đôi má nào hay hay ngừng lề hôm đón dâu. Gái trai trong làng chúc mừng quyền ương đó đầy rượu mừng trên mâm đầy cao xanh. Bên trái là ông mai, đàn trai cười vui rước dâu. Khi khi còn thẹn thùng, xinh xinh là cô dâu. Từng lan ngóng chờ, từng nương lén nhìn rước dâu làng tôi. Anh này dòng xi men, mẹ tôi rước dâu. Còn cặp bông tai hạnh phúc trọn đời. Ngày nào du quê dạ? Ngày mai bế con nghe em. Hả? Một thằng lon ton tô thắm gia đình. Này dòng xi men nghe, mẹ tôi rước dâu nè. Và cặp bông tai hạnh phúc trọn đời. Ngày nào du quê? Ngày mai bế con. Một thằng lon ton tô thắm gia đình. Công nhận nha, ông xã nghe lời mình ghê vậy đó. Chỉ có một thằng cu tí mà thôi. Vợ mình không nghe, chứ mình nghe lời ai? Vui quá đi nè. Em mơ đôi ta kết tình trăm năm. Anh quen sống trong giàu sang, em quen đời bao gian khó. Chỉ có trái tim thật thà yêu anh, em hứa chung tình bằng lòng em đưa anh đi về với quê em. Ruộng đồng bao la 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 cỏ bay thẳng cành, bằng lòng em đưa anh đi về với quê em. Một dòng sông xanh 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 bên cúp lều tranh. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
để cô dâu về làng, xinh thiệt xinh ai cũng ngắm nhìn. Chú rể quá trời đẹp trai, mặc bộ áo vest như con bà hai. Đám cưới vui thiệt là vui, nhìn xung quanh ai cũng tươi cười, ai cũng ham mà ai cũng khoai. Nhậu tới sáng xong mình đi tán hai. Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Em theo anh làm dâu, vậy em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Yeah. Anh ở nơi thành đô, còn em miền quê xa xăm. Thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm. Anh quen sống trong giàu sang, em quen đời bao gian khó. Chỉ có trái tim thật thà yêu anh, em hứa chung tình bằng lòng em. Mãi đến
chàng cho em niềm tin, anh sẽ ân thiệp cưới hồng. Quà tư duyên đẹp hôn em chẳng lo chuyện trầu cao. Trời ban cho tình duyên dây chúng mình ta quyền lòng. Tay cầm tay đính ước chân em bước như thiên thần. Ngày hai ta kết duyên bên vía trầu với mâm cao. Vì dắt cho bà chứ đi bà. Tạm ơi. Ông ơi, ông ơi. Rồi tôi giùm con nha hai. Rồi bạn ông bà cho cháu nó lại hay là chế xá. Xá hai xá đi đi tầm. Rồi con mời cho bà vô đi. Chú tôi nhận đủ tay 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 trái. Dạ tay tay đây. Rồi hai bà nhắm cái rượu cho con nó cái đít đi. Rồi bằng cha mẹ cho con nó lại hay là chế xác. Lại đi. Sao lại? Lại. Sao lại? Của cháu nó một tay thôi, không có gì máy rồi. Anh ơi, nhận đủ tay tay trái tay tay chưa? Hãy để đi một nhà. Rồi có gì máy gì em? Rồi cười tươi vô rễ ơi, 1, 2, 3. Rồi, hai chồng cũng đi quốc luôn. Hai xá bắt xuôi, hai xá đi. Rồi hai chồng ngó về máy giờ. Rồi tư nha hai. Mẹ nhiêu? Ông nhiêu? Hai chạy không? Con có về máy giùm em. Ba. Sát vô luôn Huy ơi. Rồi tới vô gãy ơi, 1, 2. Dạ xong. Quay quay người qua cháu nó giùm em. Rồi anh chị nhân rượu cháu nó một tay thôi anh Năm ơi. Anh Năm chị Năm có gì mới giùm em nè. Anh Năm quà ơi. Rồi tới giùm em nha hai. Ba gì ba chứ nó có gì máy em nè. Rồi đưa giùm em nha hai. Lại tốn nhiều lắm đúng bác con. Rồi bây giờ cười tươi lên con. Rồi hai. Các thằng làm lễ hôm nay tôi xin kính mời tất cả chú bác cậu mợ những gì của cháu Tầm đến đây có gì máy giùm bưng rượu quá nhà rượu lời chứ Tầm ơi có nhiều huynh. Rồi hai bác cười tươi nha hai. Quốc đây đi còn hết chưa kêu anh chị rồi hai mấy em có gì máy giùm anh nè. Rồi tươi nha, 1, 2. Rồi anh chị có quà gì cho chị cho em thì nói cho nghe. Rồi gửi cho em nó nha. Anh hai được này cho cổng nè. Đi đâu cho, chưa. Rồi chưa. Tôi cũng xin kính trình với đại diện hai bên và quan viên hai họ. Cái phần buổi làm lễ ngày hôm nay đã cũng tạm xong rồi. Rồi cho chàng có tay đi hai rồi. Mẹ cha minh chứng thì em đây trao tơ lòng. Nguyện cho nhau ngày sau duyên chúng ta sẽ hòa mình. Bên nhà trai chúc phúc em sẽ là cô dâu hiền. Oh.
cười cùng em thơm nồng mùi giấy mới. Theo gấm cùng qua ta mặc áo đỏ tươi, sánh duyên tơ hồng lấy chồng miền xa xứ. Áo cưới thiếu rồng hai dòng sống hí cho nhau. Hẹn em ơi mùa thu trao những nụ hôn đầu tiên, bàn tay em thầm mong trao chiếc vòng cưới lung linh. Quà cho em ngày nay anh nói rằng sẽ đẹp lòng, xin tổ tiên minh chứng cho thấu tình nghĩa phu thê. Cưới cùng em thơm nồng mùi giấy mới, theo gấm cùng qua ta mặc áo đỏ tươi, sánh duyên tơ hồng lấy chồng miền xa xứ. Áo cưới thiếu rồng hai dòng sống hí cho nhau. Hẹn cho em niềm tin anh sẽ ân thiệp cưới hồng, quà tơ duyên đẹp hôn em chẳng lo. Một buổi tiệc vui tươi và tràn đầy hạnh phúc. Thay lời gia đình lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị quan khách cùng quan viên hai họ, nuôi con tháng vọng năm dài, mong con không lớn được ngày nên duyên. Đối với bạc làm cha mẹ ai cũng mong muốn con mình không lớn nên người và im bề gia thất. Và niềm mơ ước đó hôm nay thật sự đến tay gia đình chính thức kết thông gia. Em khi thấy lời gia đình xin kính mời toàn thể quý vị hướng mắt về sát lệ để chào đón chủ hôn bên họ nhà trai. Đó là song thân của chú rể Văn Tâm, đó là ông bà Hồ Văn La, bà Võ Thị Bén. Xin kính mời ông bà tiến lên sang lễ cho hai em tiến hành làm lễ. Xin kính mời thông gia nhà gái, đó là ông bà song thân của cô dâu Yến Vi, Trần Văn Thiện, bà Phạm Ngọc Quyền. Xin kính mời ông bà tiến lên sang lễ cho hai em tiến hành làm lễ. Kính thưa quý vị quan khách cùng quan viên hai họ, quý vị quan khách cùng quan viên hai họ, nói về tình yêu là một đề tài sức mạnh và lãng mạn. Nhưng bên cạnh lãng mạn ấy, tình yêu là một kho tàng bí mật mà tất cả chúng ta không ai hiểu hết được về nó. Nhưng có một điều trong tình yêu ác hẳn tất cả chúng ta sẽ đồng cảm với nó, đó là khát vọng của tình yêu. Và khát vọng tình yêu mọi con người không bao giờ thay đổi. Chính vì lẽ đó chúng tôi sẽ nói đến tình yêu của hai bạn Văn Tâm và Ý Nhi. Từng yêu nhau dựng chạy qua mát mát, dựng lên thiên đường hạnh phúc. Sự đồng ý nhất trí của cha mẹ hai bên, họ hàng và thân bằng quyến thuộc, sự thống nhất của đảng ủy cùng các ban ngành đoàn thể của xã Phú Hữu. Em xin thay lời gia đình hai họ cô dâu chú rể cảm ơn quý ông quý bà, toàn thể quý vị qua khách có mặt của tiệc hôm nay. Trong khi tiếp đón tiếp đại, nếu có gì sơ sót mong quý vị niệm tình thương mến thương lặn lội đường xá xa xôi bỏ qua cho. Làm con chả hiểu cho cha mẹ ngày hôm nay, đó là review của chúng ta. Đi khắp thế gian không ai bằng mẹ, gánh nặng cả cuộc đời không gian khổ bằng cha. Đất quê ta bao la màu mờ, trai Phú Hữu dạng dở xinh tươi, cùng gái Phú Hữu đẹp cảnh đẹp người, hai bên hội ý kết thành thông gia. Kính mời cô bác gần xa xe sợi chỉ thấm cho dây tơ hồng, chúc cho đôi vợ thành chồng, chúc cho buổi tiệc tơ hồng đắm say, chúc cho quý vị quan khách và nhà gái lựa dựng quan nhạc thật hay, chúc cho hai bạn từ nay bạn nồng. Xin kính mời toàn thể hướng mắt về cổng hoa để chào đón đôi nguyên ương đẹp nhất và giản ngờ hạnh phúc hôm nay. Xin kính mời chú về dễ Văn Tâm và dì cô dâu Yến Nhi tiến lên sáng lệ
Vì chúng ta cho một tràng vỗ tay thật lớn và thật thông nhiệt để chào đón. Tầm ơi, ngãi đầu qua vợ con xíu. Cái tay kia cầm bông luôn à. Rồi, xui ra thắng về máy giùm. Rồi, tươi nha hả. Họ và cô nhân chú chị thì chính đầy hoa đại diện gia đình hai họ. Một lời chào chân chồng nhất. Kính thưa quý vị quan khách cùng quan viên hai họ, xin kính mời cô dâu chú chị bước lên tháp cụ. Cô đi ngồi xung quanh với ngày kỷ niệm của hai em. Chẳng dám hứa qua nhiều chuyện ngày mai, hay vu vơ về chặng đường dài. Hôm nay anh bên em, ta sẽ luôn như hôm nay. Và anh chỉ cần có thế. Nếu đến lúc hai ta giận hờn nhau, hãy yêu thương không như những phút đầu. Em hãy cứ tin rằng vậy, nhớ mai là anh sẽ không nghi ngờ tình ta chấm tan. Anh sẽ không bao giờ để em rơi nước mắt. Anh sẽ không bao giờ để em buồn dù chỉ là vài giây. Anh sẽ lặng im như khi em hay cáu gắt. Anh sẽ yêu em hơn bản thân anh hứa chắc. Anh sẽ mãi mãi là la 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 la. Marry me, just marry me. La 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 la. Marry me, just marry me. La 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 la. Marry me, just marry me. La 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 la. Chắc vô đi. Tư ơi, ngó nhìn máy nhìn tư ơi. Tư nha, 1, 2. Tình trao đầu tắm duyên về với nhau, cùng chung quyến đến mai sau thì chung nguyện giữ sắc màu tình yêu, một màu hồng ngọt ngào trong cuộc sống để chấp cánh đưa đôi nguyên ương của chúng ta về một khung trời hạnh phúc. Em xin thay lời gia đình hai họ xin kính mời toàn thể quý vị hướng mắt về sân lễ cùng nâng ly. Một là ly rượu, hai là ly bia, hòa khai tứ hòa quyện vào nhau, thay lời chúc cho đôi nguyên ương chấp năm và duyên gia ngộ và đầu nghĩa phu thê. Thế trân trọng kính mời và kính mời. Dạ. 1, 2, 3. Nhau đi xuống bàn, chúng ta vào bàn nhập tiền. Xin trân trọng kính mời hai ông nắm tay đi luôn. Bốn người luôn. Hai đứa bay chưa có đi được đâu, em đứng im đó. Con khác giữa mình gối ta, bánh này xin được cắt ra sáng như chân sáng tình ta thương lại. Đúc lại con. Đứng xe mặt lại. Quay cái mặt lại kìa. Đâu cái mặt lại. Đúc qua đây. Lãm cô dâu đi, bế cô dâu đi vòng vòng bàn chụp hình không buông xuống. Hai là hung, chịu cái nào? Dạ hung. Dễ vậy mà ẩm tôi biết mà. Một là hung bên phải sanh con trai. Hai là hung bên trái sanh con gái. Nếu hung bờ môi sanh có trai cả gái, trong ba điều kiện đó hung điều kiện nào? Dạ hung môi. Nhạc chú dễ, khờ thiệt chứ. Không thể quay làm dâu mày cự hoài mày. Xin các bạn thân thể quý vị hướng mắt về sân này để cô cho quý vị trao nhiều nụ hôn. Sông phú hụ ngàn năm vẫn chạy, trai phú hụ vẫn mãi bên em. Trồng cây mới biết cây xanh, anh đây vẫn mãi bên em trọn đời. Ngày xưa khi mới quen nhau xin ông một cái nhưng sao thẹn thùng. Bây giờ đến nghĩa vợ chồng xin ông một cái cho thọ lòng nhớ mong. Chứ toàn thể quý vị hướng mắt về sân này. 1, 2, khởi động đi để gặp bé. 3. Giờ làm này đã xong, xin kính mời toàn thể chúng ta cho một vòng tay thật lớn, thật lòng gì quý vị. Giờ làm này đã xong, xin kính mời hai em xuống bàn để đại diện gì quý của mình ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời và kính mời. Muốn anh là tiếng của con em. Sau này
chục năm giờ cũng đã có dưa gom về quê cưới chàng. Mời anh đi về quê em chèo xuồng ba la, ngồi trà đá ngoài hồ cá mình cùng ca. Được nhìn anh cười vui là đời em mãi luôn an bình. Muốn anh là tiếng của con em mơ sau này, muốn anh là con của tia má em lâu bay thiên địa, nhì bay cao đường, phù thế giao bay đêm nay ta say ta mãi tăng ngày. Người quên mình chân chất, đường nhà em cứ đi bằng chân đất. Không sao, chuyện là em thân nhất, lũ nhóc làng bên giống qua đây em cần tất. Làm rễ miền Tây không có như không phải dễ, chỉ cần gật đầu em đúng là cho phải lễ. Bà con lối sớm họ bảo anh tài ghê, một đời yên ấm khi có được cô gái quê. Về đi nào người ơi ga gây, oh oh oh. Về đi, về đi, về ăn cái chi cho đò. Về mình lên xe qua tới thưa mẹ cha, một bài ta hai bên nhà các con nhà. Mời anh đi về quê em chèo xuồng ba la, ngồi trà đá ngoài hồ cá mình cùng ca. Được nhìn anh luôn cười vui là đời em mãi luôn an bình. Muốn anh là tiếng của con em mơ sau này, muốn anh là con của tia má em lâu dài. Nhất mái thiên địa, nhì bái cao đường, phù thế giao bái đêm nay ta say ta mãi tăng ngày. Và ngàn dân đang giờ đây một nhà thôi, nơi đâu bình yên bằng tình yêu của em đối với anh, không một câu dối gian. Muốn anh là tia của con em mơ sau này, muốn anh là con